Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Chắc chắn bạn đã có lần nghe qua món chân gà hầm tàu xì rồi phải không? Rất là hấp dẫn luôn. Tuy nhiên cách làm đúng chuẩn thì hơi phức tạp và tốn nhiều công sức, thời gian. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn một món chân gà hầm ngon không kém và mùi vị hấp dẫn không thua gì chân gà tàu xì. Đặc biệt cách làm lại đơn giản và đỡ mất công hơn nhiều. Bảo đảm cả nhà, nhất là mấy đứa nhỏ sẽ thích mê và gặm chân gà ghiền luôn. Nào mời các bạn cùng vào bếp thực hiện với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đây là 1,5 kg chân gà công nghiệp. Chân gà này có gân, da và to mập hơn chân gà ta, ăn sẽ béo và ngon hơn nha các bạn. Chân gà này mình đã rửa với muối và giấm loãng, sạch sẽ rồi, để ráo nước. Bây giờ mình sẽ dùng kéo cắt bỏ móng chân gà ha. Cắt xong rồi, bây giờ mình sẽ trụng chân gà ha các bạn. Cho nước vào nồi, cho vài lát gừng và cho hành cắt lát, 2 muỗng canh giấm và 2 muỗng canh rượu nấu ăn. Rượu trắng cũng được ha. Khi nước sôi mình cho chân gà vào mình trụng trong 1 phút nha. Chuẩn bị sẵn một thau nước đá lạnh nè. Tiếp theo mình cho thêm vào 1 muỗng canh mật ong 30g. Mật ong sẽ giúp khi chiên chân gà lên màu đẹp đó các bạn. Rồi mình trụng thêm 1 phút nữa nha. Sau đó vớt chân gà ra cho ngay vào thau nước đá, cho da gà nó săn lại. Khi hầm sẽ giòn và không bị bở nha các bạn. Mình đem chân gà đi rửa lại và để thật khô nước. Có thể dùng khăn giấy bếp lau thật khô để khi chiên đỡ văng dầu đó. Bây giờ tới bước chiên chân gà. Mình cho vào dầu vào chảo. Dầu nóng già thì mình cho chân gà vào chiên. Các bạn đậy nắp lại để không bị văng dầu ha. Mình chiên khoảng 10 phút thì các bạn tắt bếp một lúc rồi mình mới mở nắp nồi và trở gà cho an toàn ha. Sau đó thì mình đậy nắp lại và mở lửa trở lại và tiếp tục chiên đến khi chân gà vàng đều nha. Chuẩn bị sẵn một thau nước đá lạnh nè. Chân gà vàng như vậy là được nè các bạn. Mình vớt chân gà ra và ngâm ngay vào thau nước đá lạnh khoảng 40 phút đến 1 tiếng nha. Để chân gà đủ nở phần da và gân đó, rồi mới hầm ha. Sau 40 phút mình ngâm chân gà thì vớt ra để chuẩn bị hầm nha. Cho vào nồi 2 muỗng canh dầu. Cho vào khoảng 1 củ tỏi nè. Các bạn để nguyên tép ha. Hành tím cũng vậy. Và vài lát gừng vào xào lên cho thơm. Tiếp tục thì mình cho vào 3 lá nguyệt quế và khoảng 2 đến 3 cái hoa hồi. 1 muỗng cà phê tiêu tứ xuyên. Nếu không có thì các bạn dùng tiêu hạt cũng được.
xào lên. Khi mọi thứ này đã nghe mùi thơm rồi thì các bạn tiếp tục cho vào 1,2 lít nước. Rồi mình cho gia vị vào gồm có 20g bột nêm gà, 30g đường phèn, 30g dầu hào, 15g tương tàu xì. Nếu không có thì các bạn sử dụng tương ngọt ha. 45g nước tương, 8g hắc xì dầu, 1/3 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 1 muỗng canh bột ớt paprika để tạo màu cho món ăn, và 1/3 muỗng cà phê bột ngọt nếu mà bạn ăn được ha. 30ml rượu nấu ăn. Khuấy tan gia vị. Đun sôi lên và mình cho chân gà vào nha. Các bạn cho hết chân gà vào. Và đợi cho khi sôi trở lại thì mình vớt bọt nhé các bạn. Sau đó các bạn hạ lửa nhỏ vừa và đậy nắp lại, hầm trong 30 đến 35 phút ha. Lưu ý là khi hầm thì các bạn nhớ mở nắp trộn để chân gà thấm đều gia vị nha. Sau 35 phút bây giờ chân gà đã mềm rồi các bạn. Chân gà thấm gia vị lên màu đẹp nè. Rồi mình tắt bếp luôn. Như thế này là mình dùng được rồi đó các bạn. Tuy nhiên mình sẽ cho ra khay hấp cho giống nhà hàng ha. Mình hấp trong 10 phút cho rồi bưng ra cho thực khách dùng nè. Mời mọi người cùng thưởng thức thôi. Chân gà thơm phức, da mềm nhưng không nhão nhờ bước chiên đó. Màu sắc nhìn bắt mắt chưa nè. Chân gà giòn dai hấp dẫn, vị rất vừa vặn. Ăn không cần chấm thêm đâu nha. Ăn ghiền luôn đó các bạn. Tuy nhiều công đoạn một chút nhưng lại đơn giản và dễ làm. Nếu bạn muốn thử món chân gà tàu xì nhưng lại ngại thực hiện phức tạp thì đây là món thay thế hoàn hảo luôn đó các bạn. Thành phẩm chân gà chắc chắn sẽ không làm các bạn thất vọng đâu nha. Chúc các bạn thành công nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.